Chào mọi người đã quay trở lại với channel của mình. Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ không chia sẻ về cuộc sống du học Mỹ, mà mình sẽ chia sẻ quá trình 14 ngày mình tập luyện cùng chị Chloe Ting. Mọi người cùng đón chờ xem nó đã thay đổi mình như thế nào nha. Trước khi tập thì mình có vòng eo 70 và vòng bụng là 80. Bài tập mà mình tập của chị Chloe Ting tên là 2 Week Stretch Challenge. Khi tập xong thì vòng eo của mình là tầm 64-65 và vòng bụng thì tầm 68 cho tới 70. Ngày ở còn Việt Nam ấy thì mình cũng có cái rãnh số 11 nhưng mà không rõ lắm, thì sang bên này ăn nhiều một chút thì nó đã mờ đi, bây giờ tập lại thì nó lại quay trở lại. Mình phải công nhận là tất cả những bài tập của chị Chloe Ting ấy thì nó khiến mình ra nhiều mồ hôi hơn hẳn là những cái bài tập mình tập trong phòng tập. Dù mình có chạy máy cho tới cỡ 30-40 phút thì mình cũng không ra nhiều mồ hôi như là tập với lại chị Chloe Ting. Nếu có bạn nào mà đã, đang hoặc sẽ đi du học ấy thì các bạn có thể nghe tới cái phrase là freshman 15. Thì cái cụm từ này nó được dùng để miêu tả rằng là trong năm học đầu tiên ở bậc đại học thì bạn sẽ có khả năng tăng 15 pounds, tức là tầm gần 7 kg ấy. Thì mình cũng đã từng trải qua chuyện này rồi. Mình tăng những 10 kg cơ, không phải là 7 kg đâu, ở năm học đầu tiên của mình ấy. Và sau khi mình trở về Việt Nam thì mình đã giảm được 10 kg xong trong vòng tầm 5 tới 6 tháng, và cũng là kiểu tập những cái bài tập của chị Chloe Ting và kết hợp với lại Pamela và các cô khác nữa. Đến ngày thứ 2 thì mình thấy các bài tập nó bắt đầu đơn giản hơn một chút, nên là mình quyết định sẽ kết hợp với lại cái dây band để cho nó tăng cái cường độ. Và thực sự là kết hợp cái dây này nó rất là đau. Sau ngày thứ 2 thì mình thấy cái lượng phình bụng nó đã giảm đi rất là nhiều. Đến ngày thứ 3 thì mình thấy các bài nó không còn khó nữa, nhưng mà mình vẫn ra rất là nhiều mồ hôi. Trong số những bài tập của chị Chloe Ting ấy thì mình ghét nhất là những cái bài Mountain Climber, bởi vì rất là mệt luôn, và mình thường có xu hướng là bị mông chổng xuống dưới hoặc là chổng lên trên quá mức. Ngoài ra thì sau khi mà tập những bài plank như thế này ấy, thì tay mình đã bị xước rất là nhiều. Chắc là do cái thảm của mình nó khá là cứng, nên là các bạn mà tập thì các bạn nên có một tấm thảm mềm hơn, hoặc là các bạn có thể để một cái khăn ở dưới hai cái khuỷu tay của mình nha. Sau ngày thứ 3 thì mình thấy nó đã bắt đầu có dấu hiệu của Line 11 rồi. Chúng mình cùng cố gắng đến ngày thứ 14 nha. Sau ngày thứ 4 thì mình sẽ được nghỉ, nên là trong cái ngày đấy thì mình sẽ hạn chế ăn nhiều đồ cay này, đồ nhiều dầu mỡ, đồ chiên xào vân vân. Phần bụng ở trên của mình thì nó không to lắm, nhưng mà mình có cái bụng dưới nó khá là bị phồng lên. Đến ngày thứ 5. Ngày thứ 5 thì có nhiều các cái bài tập về lower body thì mình đau tay kinh khủng luôn. Trong quá trình tập với chị Chloe Ting thì mình đã hạn chế tinh bột, hạn chế những cái món mà nhiều dầu mỡ ở trường. Thì những cái món mình ăn ở trên trường hầu hết là rau. Thỉnh thoảng thì mình có thêm một vài miếng thịt để cung cấp protein. Và mình cũng uống rất là nhiều sữa. Ở bên trường thì mình thấy khá là hay là mình không uống sữa bò mà mình sẽ uống sữa hạn. Mình thấy sữa hạn khá là tốt cho sức khỏe. Sữa bò thì có thể là lên mụn này các thứ, nhưng mà sữa hạn thì mình thấy nó nhẹ nhàng hơn, không đường. Sau ngày thứ 5 thì mình thấy cũng được đấy. Cũng đã nhỏ hơn rất là nhiều vòng eo và vòng bụng. Đến ngày thứ 6 thì vẫn là các bài tập tay khiến cho mình bị đau nhức. Mình có một số lời khuyên cho các bạn mà mới sang Mỹ. Thứ nhất là vì ở bên này mọi người ăn đồ ăn chiên xù này, đồ ăn nhanh rất là nhiều, nên là nếu như các bạn không có một cái mức hạn chế cho mình ấy thì năm học đầu tiên có thể các bạn sẽ ăn rất là nhiều và tăng rất là nhiều cân. Nên là các bạn hãy hạn chế nha. Ví dụ như trong tuần đi học ấy thì cứ cách ngày hãy ăn những cái món mà các bạn yêu thích. Còn sẽ có những ngày mà các bạn nên hạn chế, chỉ nên ăn rau này hay là ăn ngũ cốc. Vậy là tuần đầu tiên đã trôi qua rồi, bây giờ mình sẽ đến với tuần thứ 2.
Mình cũng đã quen với lại nhịp điệu của cái bài tập rồi nên là mình cũng thấy không còn mệt như trước. Nhưng mà những cái bài mà tập mông ấy, những bài tập mông mà các bạn kết hợp thêm dây thì các bạn sẽ thấy cực kỳ mệt và đau mông. Sau ngày số 7 thì mình thấy bụng đã bớt một xíu mỡ và đã có cái làn ranh số 11 kiểu nhẹ nhàng một xíu. Nhưng mà vẫn đang còn khá là nhiều mỡ ở hai bên eo. Nếu bạn muốn có một chiếc eo thon hơn thì hãy hít sâu, giữ nguyên tư thế. Eo của bạn sẽ thon hơn rất là nhiều. Cái này là để đi chụp ảnh thôi nha. Và bây giờ đã đến ngày thứ 9 rồi. Mọi người có nhận ra cái vùng mông của mình rất là nhiều mồ hôi không? Mình cảm giác như tập cái bài của chị Chloe Ting ấy. Cái vùng mông của mình như kiểu bị tè ra quần ấy. Nó rất là ướt. Mình bị ám ảnh cái nhạc tập của chị Chloe Ting tới nỗi mà bây giờ mình chỉ muốn nghe tới cái cụm là That's a workout guys, I hope you enjoy it. Mới đó mà đã sang tới ngày thứ 10. Có những cái bài mà sau khi mà mình quay lại clip mình tập ấy thì mình mới nhận ra là mình tập sai rồi. Ví dụ như cái phần mông của mình nó bị chổng lên quá mức, hay là phần lưng của mình bị cong chẳng hạn. Thì sau khi mà mình quay mình mới biết được. Nên là mình nghĩ là cái việc quay lại cái phần mình tập ấy cũng là một cách để các bạn nhận ra xem là mình tập có đúng hay không, nếu như các bạn không có huấn luyện viên ở bên cạnh. Sau ngày số 10 thì chắc là có lẽ do mình ăn hơi nhiều nên là phần eo của mình nó đã hơi bị phình ra một tí. Nhưng không sao, mình sẽ có ngày số 12 để lấy lại cơ bụng. Đến ngày số 13 thì mình sẽ thấy là các cái bài tập nó trở nên đơn giản hơn khá là nhiều. Những cái ngày mà Active Rest Day của chị Chloe Ting cho chúng mình nghỉ ấy, thì mình nghĩ mọi người có thể dành thời gian đi bộ xung quanh nhà, xung quanh trường vân vân. Cái quãng đường từ phòng của mình cho tới lớp của mình thì nó cũng khá là dài, tầm 5 phút đi bộ, nên là mình nghĩ là cái quá trình mà mình đi nó cũng là một cái bài tập nhẹ nhàng. Và ngày cuối cùng cũng tới. Ngày này kiểu đúng là sấp mặt luôn. Mình còn tập thêm một số bài nhẹ nhàng sau cái ngày cuối cùng này nữa, nên là mọi người có thể sẽ thấy cái phần cơ bụng nó rõ ràng hơn trong số 13 ngày còn lại. Vậy là 14 ngày đã hoàn thành rồi. Mọi người thấy có một cái sự thay đổi đáng kể không? Eo của mình thì lâu nay nó vẫn là sáng ngủ dậy 64, 65. Còn trưa thì nó sẽ lên tầm 70. Đặc biệt là sau khi mà mình ăn nhiều mà mình không tập ấy, thì cái 64, 65 đấy nó sẽ lên thành 74, 75 vân vân. Thì có những cái bài tập của chị Chloe Ting thì nó sẽ giúp mình duy trì được cái vòng eo trong khoảng 65 đấy. Mặc dù nó không phải là cái mức mà kiểu vòng eo con kiến 60, mình chưa bao giờ chạm tới mức 60 nhé. Nhưng mà mình nghĩ là nó đã là một cái mức độ vừa phải đối với cơ thể của mình. Mình hy vọng video này sẽ là động lực để giúp các bạn có thể duy trì được thói quen 14 ngày tập luyện. Thực ra mình thấy thì mỗi thói quen phải được xây dựng trong vòng 21 ngày, nên là có thể mình sẽ tập thêm 7 ngày sau cái bài này nữa. Sẽ chia sẻ cho các bạn những cái bữa ăn của mình trong vòng 14 ngày qua để cho mọi người có một cái hình dung là mình đã giảm tinh bột và ăn nhiều rau hơn như thế nào nha. Chúc các bạn thành công với hành trình 14 ngày của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video tiếp theo. Bye! Sau đây là những bữa ăn của mình. Mình thường ăn rất là nhiều hoa quả, rau, nhưng mà cũng có những lúc mình ăn pizza nữa bởi vì mình rất là thèm. Ở trường mình thì có khá là nhiều loại rau mà mình thấy sẽ phù hợp với các bạn mà đang giảm cân. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video nha. Goodbye!